cách thêm âm thanh viral như thế này. Người đem cái gì vậy bà nội? Vào video của bạn cực đơn giản, chỉ trong vòng 30 giây. Đầu tiên các bạn truy cập vào trang web myinstant.com. Bước 2, các bạn hãy tìm những âm thanh viral mà bạn mong muốn. Ví dụ như ôi trời ơi. Bây giờ mình muốn lấy cái âm thanh này, mình chỉ cần bấm vào nút mũi tên chia sẻ, sau đó bấm vào Add to CapCut. Kết quả âm thanh đã được thêm vào video trong CapCut.